Trong Tam Quốc diễn nghĩa, việc hình thành thế chân Vạc, Ngụy, Thục, Ngô chính là việc khẳng định vị thế của các thế lực trong thời kỳ này. Với địa hình sông nước hiểm trở, việc đánh chiếm Giang Đông nước Ngô không hề dễ dàng gì với hai đế chế Thục, Ngụy. Hơn nữa, việc Đông Ngô sở hữu những đại tướng tài giỏi như Hoàng Cái và đặc biệt là Chu Du thì việc khuất phục Đông Ngô là bất khả thi. Vậy Chu Du là ai mà khiến cho cả hai nước Ngụy Thục phải kiêng dè đến vậy? Hôm nay 4K Discovery sẽ cùng các bạn tìm hiểu về vị đại tướng vừa giỏi cầm quân lại vừa giỏi cầm kỳ này. Chu Du tự Công Cẩn, đương thời gọi là Chu Lang, là danh tướng và khai quốc công thần của nước Đông Ngô thời Tam Quốc. Chu Du nổi tiếng với chiến thắng ở Xích Bích trước đại quân Tào Tháo. Trận Xích Bích là một trận đánh lớn vào thời kỳ đó, là một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử, giúp phân định cục diện Tam Quốc, nên tên tuổi của ông mãi đi vào lịch sử Trung Quốc. Chu Du là một vị tướng tài trí có uy tín trong toàn quân. Ông sinh năm 175 và mất năm 210. Xuất thân từ một gia đình danh giá, nhiều đời làm quan. Cha ông là Chu Dị, từng làm huyện lệnh Lạc Dương. Chú là Chu Thượng, có thời gian làm quan thái thú Đan Dương. Ông nội là Chu Cảnh và bác là Chu Trung, đều từng làm quan đến chức thái úy. Ông cố là Chu Vinh, thời Trương Đế Hòa Đế, làm đến chức thượng thư lệnh. Chu Du sinh ra và lớn lên tại huyện Thư, quận Lư Giang, nay là Thư Thành, An Huy. Sử sách ghi lại rằng ông cao lớn, cường tráng, đẹp trai, tuổi trẻ đã rất am hiểu về âm nhạc. Nếu nhạc đánh sai một nốt dù đã uống say, Chu Du vẫn biết ngay. Bởi vậy, thời ấy có câu nói rằng khúc hữu ngộ, Chu Lang cố, có nghĩa là khúc nhạc lỡ sai, Chu Lang ngoảnh lại. Lư Giang thuộc vùng Hoài Nam của Trung Nguyên, nhưng rất gần với đất Ngô Việt. Khi Tôn Kiên khởi binh đánh Đổng Trác năm 190, đã đưa cả nhà đến đó ở lại huyện Thư. Chu Du gặp con trai của Kiên là Tôn Sách. Hai người bằng tuổi nhau nên đã trở thành một đôi bạn rất thân. Chu Du nhường ra nhà phía Nam để gia đình Tôn Sách ở trọ. Lại lên lạy chào mẹ của Sách, chia sẻ đồ đạc của cải dùng chung. Hai người cùng kết giao với các danh sĩ ở Giang Nam nên trở nên rất nổi tiếng. Năm 191, Viên Thuật phái Tôn Kiên đi đánh Lưu Biểu. Kiên chết trong trận Tương Dương. Tôn Sách sau một thời gian cống hiến cho Thuật không được trọng dụng, bèn tìm cách ly khai. Chu Du lúc này đang ở Đan Dương với người chú của mình là thái thú vùng đó. Năm 194, Tôn Sách 20 tuổi, bắt đầu khởi binh ở Lịch Dương. Ôm chí lớn muốn sang sông chinh phục Giang Đông, bèn viết thư cho Chu Du. Du lập tức đem binh lương giúp Tôn Sách. Sách rất mừng và nói: có ông giúp, việc lớn của ta ắt xong. Chu Du cùng Tôn Sách đánh lấy Hoàng Giang, Dương Lợi, rồi vượt sông đánh bại Trích Dung và Tiết Lễ, chiếm được Mạt Lăng. Họ tiếp tục đánh Hồ Thục, Giang Thừa, tiến vào Khúc A, tấn công thứ sử Dương Châu là Lưu Do, đuổi Do bỏ chạy. Quân Tôn Sách của Chu Du đánh đâu thắng đó, tập hợp được hàng vạn người. Lúc đó Tôn Sách cho rằng quân lực đã đủ, bảo Chu Du về Đan Dương. Gia đình của ông vẫn đang ở đó, còn Sách tiếp tục đi đánh quân Ngô ở quận Cối Kê, Bình Định, vùng Sơn Việt. Viên Thuật sai em họ là Viên Dận ra làm thái thú Đan Dương thay Chu Thượng. Hai chú cháu cùng về Thọ Xuân. Thuật thấy Du là người có tài, bèn mời làm tướng. Nhưng ông nhận thấy Viên Thuật không làm nên việc lớn, nên tìm cách thoái thác, chỉ xin làm quan huyện ở Cư Sào, để sau này dễ trở về Giang Đông theo Tôn Sách. Trong thời gian ở Cư Sào, Chu Du nghe tiếng Lỗ Túc ở Đông Thành giàu có và phóng khoáng, hay đem tiền và của chia cho người nghèo và thích kết giao danh sĩ, bèn mang 100 người đến chỗ Túc mượn lương thảo. Nhà Lỗ Túc có 2 vựa lúa lớn, liền đem 1 vựa tặng luôn cho Chu Du. Dù rất khâm phục, hai người kết bạn với nhau.
Ít lâu sau, Viên Thuật mời Lỗ Túc ra làm quan huyện Đông Thành, nhưng Túc cũng tìm cách từ chối, rồi dẫn cả nhà hàng trăm người đi đến Cư Sào gặp Chu Du. Sang năm 198, cả hai cùng đưa gia quyến rời Cư Sào, vượt sông về Ngô Quận. Tôn Sách nghe tin Chu Du về Ngô Quận, bèn tự mình ra đón và phong ông làm kiện uy trung lang tướng, giao cho 2.000 quân và 50 ngựa chiến. Sách lại cấp cho ông một toán quân nhạc, sửa sang nhà cửa, ban tặng rất nhiều thứ khác, rồi nói: chứ không cần anh Tuấn có tài lạ, cùng với ta là bạn từ thuở còn để trỏm, thân như cốt nhục. Lúc trước ở Đan Dương phát binh dùng thuyền tải lương giúp ta lập nên đại sự, luận ơn đức để bồi đắp công lao, như thế cũng chưa đủ báo đáp. Năm ấy Chu Du 24 tuổi, người ở Ngô Quận đều khen ngợi ông và gọi ông là Chu Lang. Ông được sai trấn thủ Ngưu Trử vốn ở gần Lư Giang, sau đó kiêm chức quan huyện Xuân Cốc. Năm 199, Tôn Sách muốn đi đánh Hoàng Tổ ở Giang Hạ thuộc Kinh Châu của Lưu Biểu. Để báo thù cho cha, Chu Du được phong làm trung hậu quân, thái thú Giang Hạ, cùng Sách và Lã Phạm chỉnh phổ kéo quân đi. Trên đường đi thì được tin Viên Thuật chết, lực lượng phân hóa làm hai. Viên giận đến Hoãn Thành, còn gọi là Uyển Thành, nương tựa thái thú Lư Giang là Lưu Huân. Còn Dương Hoàng và Dương Huân định đến hàng Tôn Sách, nhưng bị Lưu Huân chặn đường giết chết. Tôn Sách rất hận Lưu Huân, dùng kế lừa Lưu Huân đi đánh Thượng Diên, rồi cùng Chu Du mang 2 vạn quân tập kích vào Lư Giang, chiếm được Hoãn Thành, tiếp quản toàn bộ số quân cũ của Viên Thuật được khoảng 3 vạn. Tại Hoãn Thành có 2 tiểu thư xinh đẹp nổi tiếng là con của Kiều Công. Tôn Sách và Chu Du cùng đến hỏi làm vợ. Giang biểu chuyện của Ngu Phổ có chép. Sách đến xem mặt xong nói đùa với Chu Du rằng 2 cô con gái của Kiều Công tuy phải chịu loạn ly, nhưng được 2 người chồng như chúng ta cũng vinh hạnh lắm chứ. Tôn Sách lấy Đại Kiều, còn Chu Du thì lấy Tiểu Kiều. Lưu Huân mất thành, chạy về phía tây cầu viện Hoàng Tổ. Hoàng Tổ gửi 5.000 thủy quân thiện chiến tới giúp Lưu Huân. Quân Tôn Sách lại đánh bại Lưu Huân, thu thêm được 2.000 quân cùng 1.000 chiếc thuyền của Huân. Lưu Huân phải chạy về phía bắc hàng Tào Tháo. Tôn Sách và Chu Du quay sang đánh Hoàng Tổ. Hai bên đánh nhau một trận lớn ở gần Vũ Xương. Dù có viện binh từ Lưu Biểu, nhưng Hoàng Tổ vẫn bại trận. Tuy thắng trận nhưng Tôn Sách phải quay về bình định nốt Dự Chương. Hoàng Tổ vẫn giữ được Giang Hạ. Chu Du theo Tôn Sách tiến đến Dự Chương, dụ hàng thái thú Hoa Hâm. Dưới quyền Lưu Do đã chết, thu được quận Dự Chương. Tôn Sách lại mang đại quân về Khúc A. Chu Du được lệnh đóng quân trấn giữ Ba Khâu. Năm 200, Tôn Sách lúc đó mới 25 tuổi, đã hùng cớ cả một phương, chiếm lĩnh 5 quận Giang Đông là Cối Kê, Ngô Quận, Đan Dương, Dự Chương và Lư Lang. Một hôm Sách đang cưỡi ngựa ra ngoài thì bị thích khách ám hại, vết thương rất nặng, gọi Trương Chiêu đến dặn dò trao lại ấn tín cho em là Tôn Quyền rồi chết. Chu Du nghe tin liền mang binh từ Ba Khâu về Ngô Quận chịu tang Tôn Sách. Ông được Tôn Quyền giữ lại, phong làm trung hộ quân, nắm giữ binh quyền, cùng trưởng sử Trương Chiêu giúp Quyền lo việc đại sự. Ông trở thành nhân vật số 2 trong chính quyền họ Tôn sau Trương Chiêu. Tôn Sách tuy đã đặt xong nền móng cho nước Đông Ngô sau này, nhưng cái chết của ông đã khiến cho tập đoàn họ Tôn có nguy cơ tan vỡ. Nguyên nhân như Tôn Thịnh đã nói, nghiệp không có tích đức cơ bản, bang không có cơ sở vững chắc. Họ Tôn tuy gốc gác ở Giang Đông, không phải là danh gia sĩ tộc. Tôn Kiên khởi nghiệp ở Hoài Tứ, được cho là Giang Tây, lại phục vụ cho phản thần Viên Thuật. Vì vậy Tôn Sách đem quân cũ của cha sang sông chinh phạt Giang Đông, thì người Giang Đông coi họ Tôn là người ngoài vào xâm lược. Tuy không chế được 5 quận, nhưng là do dùng vũ lực đoạt được. Nhiều nơi còn chưa thần phục,
Sách lại trấn áp bằng cách giết các anh hào chống đối, khiến nhiều người căm hận. Trong chính quyền non trẻ của họ Tôn lúc này lại không đồng lòng chia làm 3 phái chính. Một là phái tướng lĩnh Hoài Tứ, gồm những người đã theo Tôn Kiên, Tôn Sách từ trước, cùng vượt sông sang đánh chiếm Giang Đông, như tướng Trình Phổ, Hoàng Cái, Hàn Đương, Tưởng Khâm, Chu Thái, và đứng đầu là Chu Du. Nhóm này trung thành với họ Tôn và chủ yếu là các tướng lĩnh quân sự. Nhóm thứ hai là Bắc sĩ lưu vong, gồm những người đã chạy loạn từ phương Bắc xuống miền Nam lánh nạn như Gia Cát Cẩn, Bộ Chất, Ngưu Tuấn, Trương Hoành và tiêu biểu là Trương Chiêu. Nhóm này chủ yếu là quan văn, tư tưởng phân tán, mỗi người một ý, lo thân mình trước. Nhóm thứ ba là tứ đại gia tộc Giang Đông, gồm Ngu, Ngụy, Cố, Lục, gồm những nhân sĩ như Ngu Phiên, Ngụy Đằng, Cố Ung và Lục Tốn. Nhóm này căm ghét họ Tôn, tìm cách chống đối. Tôn Quyền lúc này còn nhỏ tuổi, nhờ có Trương Chiêu và Chu Du phò tá, một văn một võ, một già một trẻ như hai trụ chống trời, mới khiến sự nghiệp họ Tôn đứng vững và tiếp tục phát triển. Lúc trước Lỗ Túc đưa cả nhà sang sông cùng Chu Du, nhưng dừng lại ở khúc A, không rõ ông có phục vụ cho Tôn Sách hay không. Nếu có thì không được trọng dụng. Nhưng Chu Du lúc này tiến cử Túc với Tôn Quyền. Hai người sau khi hội ngộ thì tâm đầu ý hợp. Lỗ Túc trở thành nhà hoạch định chiến lược được Tôn Quyền yêu mến. Năm 202, Tào Tháo đánh thắng Viên Thiệu, thế lực rất thịnh, hạ chiếu thư yêu cầu Tôn Quyền đưa con vào Hứa Xương làm con tin. Tôn Quyền triệu tập quần thần thương nghị. Trương Chiêu đứng đầu các quan nhưng lại do dự không quyết. Quyền bèn dẫn riêng Chu Du đến chỗ mẹ mình để bàn định. Chu Du phân tích rằng Tôn Quyền này kế thừa cơ nghiệp cha anh, nắm giữ 6 quận, binh hùng tướng mạnh, quân lương đầy đủ, sản vật giàu có, lòng dân quy phục, có sông nước thuận tiện di chuyển, đủ sức chống bất cứ kẻ địch nào. Chẳng có lý do gì mà phải gửi con tin để rồi phải lệ thuộc vào Tào Tháo. Ngô Thái phu nhân nói: lời bàn của Công Cẩn đúng lắm. Công Cẩn cùng với bá phủ cùng tuổi, nhỏ hơn 1 tháng, ta coi như con ta, con phải xem như anh trai vậy. Quyền nghe lời, không đưa con vào triều làm tin. Tào Tháo đang bận bình định Hà Bắc nên cũng chưa thể quan tâm tới miền Nam. Năm 206, Chu Du dẫn theo em họ Tôn Quyền là Tôn Du đi đánh dẹp hai đồn ma bảo của giặc cướp, chém đầu bọn thủ lĩnh, bắt sống hơn vạn người. Cùng năm ấy, tướng của Hoàng Tổ là Đặng Long đem mấy ngàn quân xâm nhập Giải Tang, bị Chu Du đem binh truy kích. Long bị bắt sống giải về Ngô Quận. Năm 208, Tôn Quyền lại ra quân đánh Hoàng Tổ. Chu Du được phong là tiền bộ đại đốc, thống lĩnh chư tướng. Chu Du cùng Lã Mông, Lăng Thống, Cam Ninh đốc thúc binh sĩ ra sức tấn công cả hai đường thủy bộ, toàn thắng Hoàng Tổ. Tổ bỏ chạy, bị bắt sống và xử tử. Quân Ngô chiếm được Giang Hạ, nhưng Lưu Biểu đưa quân Kinh Châu đến cứu, nên quân Ngô phải rút lui. Biểu cho con là Lưu Kỳ trấn thủ Giang Hạ. Tào Tháo nghe tin Tôn Quyền tiến sang Kinh Châu, vội khởi đại quân Nam tiến để tranh giành Kinh Châu. Năm 208, Lưu Biểu chết bệnh. Con là Lưu Tông đầu hàng Tào Tháo. Tào Tháo chiếm được Kinh Châu, thu được hết thủy quân Kinh Châu, chiến thuyền cùng mấy chục vạn quân bộ, khiến người Giang Đông đều kinh hãi, lo lắng. Tháo lấy danh nghĩa của Hán đế yêu cầu Tôn Quyền đầu hàng. Quyền gọi quần thần dưới trướng để hỏi kế sách, đa phần đều cho rằng nên hàng, bởi Tào Tháo mang danh thiên tử, nay lại được thủy quân Kinh Châu, lợi thế của Trường Giang đã không còn. Chu Du lại không đồng ý, cho rằng Tào Tháo giả danh tướng nhà Hán, kỳ thực là giặc của nhà Hán, còn Tôn Quyền thừa kế cơ nghiệp cha anh, binh hùng tướng mạnh, phải vì Hán diệt trừ kẻ tàn bạo. Đồng thời chỉ ra Tháo đang tự tìm chết, bằng cách phân tích 4 điều kỵ trong binh pháp mà Tào Tháo phạm phải. Thứ nhất là đất Bắc chưa thực sự yên, vùng Tây Lương có Mã Đằng, Hàn Toại là mối lo sau lưng Tháo.
2 là thủy chiến vốn là sở trường của quân Ngô Việt, không phải là quân phương Bắc. 3 là thời tiết hiện rất lạnh, ngựa không có cỏ ăn. 4 là binh sĩ Trung Nguyên không quen thủy thổ phương Nam sẽ sinh bệnh tật. Ông tiếp tục Du này xin được cấp 3 vạn tinh binh tiến đến đóng giữ Hạ Khẩu, đảm bảo sẽ vì tướng quân mà phá tan quân giặc. Tôn Quyền nghe Chu Du phân tích xong nói: người nói rất có lý, thực là trời đem ngươi đến cho ta vậy. Rồi chụp lấy thanh đao chém đứt góc bàn, nói: ai có dám nói chuyện đón rước tháo sẽ là những cái bàn này. Kết thúc buổi chầu, Chu Du lại thưa về thực lực đôi bên để Tôn Quyền khỏi lo lắng. Quân Tào có tổng cộng 800.000 quân, thực ra chỉ có khoảng 150.000 đến 160.000, lại mệt mỏi lắm rồi. Hàng quân của Lưu Biểu chỉ có 70.000 đến 80.000. Trong lòng lại hổ nghi, địch vừa mệt vừa không đồng lòng, nên dẫu đông cũng không đáng sợ, chỉ cần 50.000 quân là đủ khắc chế. Tôn Quyền vỗ vai Chu Du và nói: Khanh nói rất hợp lòng cô. Trước mắt không tập hợp nổi 50.000 người, Chu Du lĩnh 30.000 binh cùng Trình Phổ đi đối địch với Tào Tháo ở Xích Bích. Các học giả cho rằng người đầu tiên khuyên Tôn Quyền đánh Tào Tháo là Lỗ Túc. Sau đó Chu Du thuyết phục Tôn Quyền hạ quyết tâm. Đây là công của cả hai người. Các bạn thân mến, muốn biết trận chiến Xích Bích sẽ diễn ra cụ thể như thế nào? Mời các bạn cùng đón xem phần 2. Một cuộc chiến hứa hẹn sẽ vô cùng gay cấn đang chờ đợi các bạn. Số phận và cuộc đời của Chu Du sẽ ra sao sau trận chiến oai hùng đó? Tất cả sẽ có trong phần kế tiếp. Đến đây 4K Discovery xin nói lời tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần tới. Thân ái, chào các bạn.